迎接另一个晨曦，带来全新空气。Trung Quốc có hơn 1,4 tỷ dân, một nền kinh tế thuộc hàng lớn nhất thế giới. Và trong hơn một thập kỷ qua, họ đã chi hàng tỷ đô la cho bóng đá. Những sân vận động mới được xây dựng, các học viện đào tạo mọc lên trên khắp đất nước và giải vô địch quốc gia từng trả những mức lương khiến cả châu Âu phải chú ý. Nhưng khi nhìn vào thực tế của bóng đá châu Á ngày nay, Trung Quốc gần như không còn là một thế lực. Đội tuyển quốc gia hiếm khi cạnh tranh ở những giải đấu lớn. Các câu lạc bộ từng giàu có đang biến mất và nền bóng đá từng được kỳ vọng sẽ bùng nổ giờ lại rơi vào khủng hoảng. Điều khiến mình luôn thấy thú vị là khi so sánh Trung Quốc với Nhật Bản. Nhật Bản có dân số chỉ khoảng 125 triệu người, chưa bằng 1/10 Trung Quốc, nhưng họ lại liên tục sản sinh ra những cầu thủ chơi bóng ở châu Âu và xây dựng được một trong những đội tuyển mạnh nhất châu Á. Nếu bạn đã xem video trước của mình về sự phát triển của bóng đá Nhật Bản, bạn sẽ thấy họ đã xây dựng hệ thống bóng đá của mình bài bản như thế nào trong suốt hơn 3 thập kỷ qua. Vậy tại sao hai quốc gia ở cùng một khu vực lại có kết quả hoàn toàn trái ngược trong bóng đá? Vì sao một đất nước có dân số khổng lồ và từng đổ rất nhiều tiền vào bóng đá lại không thể tạo ra một nền bóng đá mạnh? Và điều gì đã thực sự xảy ra với bóng đá Trung Quốc trong những năm qua? Để hiểu điều đó, chúng ta cần nhìn lại tham vọng rất lớn mà Trung Quốc từng đặt ra cho môn thể thao này. Đầu như năm 2010, bóng đá Trung Quốc bước vào một giai đoạn mà nhiều người tin rằng đó sẽ là sự khởi đầu của một cuộc cách mạng. Chính phủ Trung Quốc bắt đầu xem bóng đá không chỉ là thể thao, mà còn là một phần của sức mạnh quốc gia và hình ảnh quốc tế. Hàng loạt kế hoạch phát triển bóng đá được đưa ra với mục tiêu xây dựng hàng chục nghìn sân bóng học đường và đưa Trung Quốc trở thành cường quốc bóng đá trong tương lai. Trung tâm của tham vọng đó chính là giải vô địch quốc gia Chinese Super League. Trong giai đoạn khoảng 2015 đến 2018, giải đấu này trở thành một trong những thị trường chuyển nhượng gây sốc nhất thế giới khi các tập đoàn Trung Quốc bắt đầu đổ tiền vào bóng đá với quy mô khổng lồ. Một trong những câu lạc bộ tiêu biểu là Guangzhou Evergrande. Đội bóng được hậu thuẫn bởi tập đoàn bất động sản Evergrande Group. Nhưng cuộc đua tiền bạc không chỉ dừng lại ở một đội bóng. Năm 2016, Shanghai SIPG chi gần 56 triệu euro để chiêu mộ Hulk từ Zenit Saint Petersburg, kèm theo mức lương khoảng 20 triệu euro mỗi năm. Chỉ một năm sau, chính đội bóng này tiếp tục gây chấn động khi mua Oscar từ Chelsea với mức phí chuyển nhượng khoảng 60 triệu euro và mức lương được cho là hơn 24 triệu euro mỗi năm, tương đương khoảng 400.000 bảng mỗi tuần vào thời điểm đó. Một thương vụ khác thậm chí còn gây tranh cãi nhiều hơn. Năm 2017, Shanghai Shenhua ký hợp đồng với Carlos Tevez. Dù không mất phí chuyển nhượng lớn vì anh rời Boca Juniors, nhưng mức lương của Tevez được báo chí quốc tế ước tính khoảng 38 đến 40 triệu euro mỗi năm, biến anh trở thành một trong những cầu thủ được trả lương cao nhất thế giới thời điểm đó. Ngoài ra còn có nhiều thương vụ lớn khác như Guangzhou Evergrande chi khoảng 42 triệu euro để mua Jackson Martinez từ Atletico Madrid. Chỉ trong vài năm, tổng chi tiêu chuyển nhượng của các câu lạc bộ tại Chinese Super League đã vượt hàng trăm triệu euro mỗi mùa, có thời điểm đứng trong nhóm 5 giải đấu chi tiêu nhiều nhất thế giới. Với lượng tiền khổng lồ đó, nhiều người tin rằng bóng đá Trung Quốc cuối cùng đã tìm được con đường để vươn lên. Nhưng vấn đề là sự bùng nổ này gần như hoàn toàn dựa vào tiền của các tập đoàn, đặc biệt là lĩnh vực bất động sản. Và khi nền kinh tế bắt đầu thay đổi, toàn bộ hệ thống bóng đá được xây dựng bằng tiền đó cũng bắt đầu lung lay. Một trong những ví dụ rõ ràng nhất là tập đoàn Evergrande Group. Đây từng là một trong những công ty bất động sản lớn nhất Trung Quốc và cũng là nhà tài trợ chính của Guangzhou Evergrande. Trong nhiều năm, đội bóng này thống trị bóng đá Trung Quốc và 2 lần vô địch AFC Champions League. Nhưng khi Evergrande rơi vào khủng hoảng nợ với khoản nợ hơn 300 tỷ đô la, câu lạc bộ cũng nhanh chóng rơi vào tình trạng tài chính nghiêm trọng. Lương cầu thủ bị chậm trả, ngân sách bị cắt giảm và đội bóng từng mạnh nhất châu Á bắt đầu suy yếu nhanh chóng. Guangzhou Evergrande thậm chí phải đổi tên thành Guangzhou FC và cắt giảm gần như toàn bộ đội hình đắt giá của mình. Và đây không phải là trường hợp duy nhất. Nhiều câu lạc bộ khác tại Chinese Super League cũng gặp vấn đề tương tự. Một số đội bóng không thể trả lương cho cầu thủ trong nhiều tháng. Một số đội khác buộc phải rút khỏi giải đấu hoặc giải thể hoàn toàn. Các ngôi sao ngoại quốc từng đến Trung Quốc với mức lương khổng lồ cũng lần lượt rời đi.
Chỉ trong vài năm, giải đấu từng được xem là giàu nhất châu Á, nhanh chóng mất đi sức hút. Các khán đài bắt đầu vắng khán giả hơn, chất lượng chuyên môn giảm sút và thị trường chuyển nhượng gần như đóng băng. Điều đáng chú ý là sự sụp đổ này không chỉ ảnh hưởng đến các câu lạc bộ mà còn kéo theo những hệ lụy lớn hơn cho toàn bộ hệ thống bóng đá Trung Quốc. Bởi vì khi các câu lạc bộ không còn đủ tài chính để hoạt động ổn định, những kế hoạch dài hạn như đào tạo trẻ và phát triển cầu thủ nội địa cũng bắt đầu bị đình trệ. Và đó mới chính là vấn đề lớn nhất mà bóng đá Trung Quốc phải đối mặt. Nhưng khủng hoảng tài chính chỉ là một phần của câu chuyện. Trong khi các câu lạc bộ bắt đầu gặp khó khăn, một vấn đề khác còn nghiêm trọng hơn cũng dần lộ ra trong hệ thống bóng đá Trung Quốc: tham nhũng. Trong nhiều năm, bóng đá Trung Quốc đã liên tục dính đến các bê bối liên quan đến dàn xếp tỷ số, hối lộ và lạm dụng quyền lực trong quản lý bóng đá. Và những vấn đề này không chỉ xảy ra ở cấp câu lạc bộ mà còn lan tới cả những người đứng đầu hệ thống. Một trong những vụ việc gây chấn động nhất là việc bắt giữ Chen Shuyan, cựu chủ tịch của Liên đoàn bóng đá Trung Quốc. Ông bị điều tra vì các cáo buộc liên quan đến tham nhũng và nhận hối lộ trong quá trình điều hành bóng đá quốc gia. Không lâu sau đó, một cái tên nổi tiếng khác của bóng đá Trung Quốc cũng bị bắt giữ là Li Tie, cựu huấn luyện viên trưởng đội tuyển quốc gia. Li Tie từng là một trong những cầu thủ Trung Quốc hiếm hoi thi đấu tại châu Âu và từng chơi cho Everton FC ở giải Ngoại hạng Anh. Nhưng sau khi trở thành huấn luyện viên, ông bị điều tra vì các cáo buộc liên quan đến dàn xếp tỷ số và nhận hối lộ trong quá trình làm việc tại các câu lạc bộ và đội tuyển quốc gia. Những cuộc điều tra này chỉ là một phần trong chiến dịch chống tham nhũng lớn hơn trong bóng đá Trung Quốc, nơi hàng loạt quan chức, huấn luyện viên và lãnh đạo câu lạc bộ bị điều tra hoặc bắt giữ. Các cáo buộc được đưa ra bao gồm việc bán vị trí trong đội hình, can thiệp vào kết quả trận đấu và nhận tiền để tác động đến các quyết định trong bóng đá chuyên nghiệp. Khi những vụ bê bối này bị phanh phui, niềm tin của người hâm mộ vào bóng đá Trung Quốc tiếp tục suy giảm. Một giải đấu vốn đã gặp khó khăn về tài chính, giờ đây lại phải đối mặt với khủng hoảng về uy tín và tính minh bạch. Trong khi các câu lạc bộ vật lộn để tồn tại, một câu hỏi khác cũng bắt đầu được đặt ra. Ngay cả khi có tiền và có giải đấu chuyên nghiệp, liệu Trung Quốc có thực sự xây dựng được một hệ thống đào tạo cầu thủ đủ tốt để phát triển bóng đá lâu dài hay không? Bởi vì nếu nhìn vào đội tuyển quốc gia Trung Quốc trong nhiều năm qua, có một điều rất rõ ràng. Họ gần như không sản sinh ra những cầu thủ đẳng cấp quốc tế. Một nền bóng đá mạnh cuối cùng luôn được xây dựng từ hệ thống đào tạo trẻ. Đây chính là nơi các quốc gia tạo ra thế hệ cầu thủ tiếp theo, xây dựng bản sắc chơi bóng và duy trì sự phát triển lâu dài của nền bóng đá. Nhưng nếu nhìn vào bóng đá Trung Quốc trong nhiều năm qua, đây lại chính là một trong những mắc xích yếu nhất của toàn bộ hệ thống. Trong khi các câu lạc bộ tại Chinese Super League từng chi hàng chục triệu euro để mua các ngôi sao ngoại quốc, việc đầu tư và phát triển cầu thủ trẻ lại không mang lại kết quả tương xứng. Nhiều học viện bóng đá được xây dựng với cơ sở vật chất hiện đại, nhưng hệ thống đào tạo lại thiếu tính ổn định và triết lý phát triển lâu dài. Ở nhiều nơi, việc đào tạo cầu thủ trẻ vẫn mang nặng tư duy kỷ luật và thể lực, với các buổi tập trung vào chiến thuật cứng nhắc và các bài tập thể chất nặng. Điều này có thể tạo ra những cầu thủ có thể lực tốt, nhưng lại hạn chế khả năng sáng tạo và kỹ thuật cá nhân, những yếu tố quan trọng trong bóng đá hiện đại. Một vấn đề khác là hệ thống thi đấu cho cầu thủ trẻ tại Trung Quốc không thực sự cạnh tranh. Ở nhiều quốc gia phát triển bóng đá, các cầu thủ trẻ thường có cơ hội thi đấu liên tục trong các giải trẻ được tổ chức bài bản, giúp họ tích lũy kinh nghiệm và phát triển kỹ năng trong môi trường thi đấu thực tế. Nhưng tại Trung Quốc, hệ thống này không ổn định và thiếu chiều sâu. Kết quả là, trong suốt nhiều năm, Trung Quốc gần như không tạo ra được nhiều cầu thủ có thể thi đấu ở cấp độ cao của bóng đá thế giới. Một trong số ít trường hợp hiếm hoi là Vu Lây, người từng thi đấu tại châu Âu cho RCD Espanyol ở La Liga. Nhưng những trường hợp như vậy lại rất hiếm. Trong khi đó, nếu nhìn sang các quốc gia láng giềng như Nhật Bản hay Hàn Quốc, mỗi năm họ đều có nhiều cầu thủ trẻ xuất hiện tại các giải đấu hàng đầu châu Âu. Điều này cho thấy vấn đề của bóng đá Trung Quốc không chỉ nằm ở tài chính hay quản lý, mà còn nằm ở cách họ phát triển cầu thủ ngay từ những bước đầu tiên. Và khi nguồn cầu thủ chất lượng không được tạo ra từ hệ thống đào tạo trẻ, đội tuyển quốc gia cũng khó có thể cạnh tranh ở cấp độ cao. Nhưng bên cạnh những vấn đề trong hệ thống đào tạo, còn một yếu tố khác cũng ảnh hưởng rất lớn đến bóng đá Trung Quốc. Đó chính là cách xã hội Trung Quốc nhìn nhận con đường trở thành cầu thủ chuyên nghiệp. Ngoài những vấn đề về tài chính, quản lý và đào tạo trẻ, bóng đá Trung Quốc còn chịu ảnh hưởng bởi một yếu tố sâu xa hơn, văn hóa xã hội. Ở nhiều quốc gia có nền bóng đá phát triển, con đường trở thành cầu thủ chuyên nghiệp thường được xem là một lựa chọn nghề nghiệp có thể chấp nhận được, đặc biệt nếu một đứa trẻ có năng khiếu thể thao. Nhưng tại Trung Quốc, con đường phổ biến nhất để đạt được thành công vẫn là giáo dục và thi đại học. Hệ thống thi cử tại Trung Quốc nổi tiếng với mức độ cạnh tranh cực kỳ cao, đặc biệt là kỳ thi đại học quốc gia,
nơi có thể quyết định tương lai của hàng triệu học sinh mỗi năm. Trong bối cảnh đó, nhiều gia đình không muốn con mình theo đuổi bóng đá như một sự nghiệp lâu dài, bởi họ cho rằng đó là một con đường quá rủi ro và không ổn định. Ngay cả khi một đứa trẻ có tài năng thể thao, việc dành phần lớn thời gian cho việc tập luyện bóng đá cũng đồng nghĩa với việc phải hy sinh thời gian học tập. Và nếu không thể trở thành cầu thủ chuyên nghiệp, những lựa chọn nghề nghiệp sau đó có thể trở nên rất hạn chế. Điều này khiến nhiều gia đình lựa chọn con đường an toàn hơn cho con cái của mình, đó là tập trung vào học tập thay vì thể thao chuyên nghiệp. Kết quả là nguồn cầu thủ tiềm năng cho bóng đá Trung Quốc bị thu hẹp ngay từ đầu. Trong khi đó, tại các quốc gia có nền bóng đá mạnh, hệ thống giáo dục và thể thao thường được kết hợp chặt chẽ hơn, cho phép các cầu thủ trẻ vừa học tập vừa phát triển sự nghiệp bóng đá. Khi nhìn vào những yếu tố này, có thể thấy rằng những khó khăn của bóng đá Trung Quốc không chỉ xuất phát từ một vấn đề duy nhất, đó là sự kết hợp của nhiều yếu tố, từ mô hình tài chính của các câu lạc bộ, các bê bối trong quản lý, cho đến hệ thống đào tạo trẻ và cả cách xã hội nhìn nhận môn thể thao này. Và khi so sánh với các quốc gia láng giềng, sự khác biệt đó càng trở nên rõ ràng hơn. Để hiểu rõ hơn vấn đề của bóng đá Trung Quốc, có lẽ cách dễ nhất là nhìn sang các quốc gia láng giềng trong khu vực. Trong khi Trung Quốc vẫn đang loay hoay với những vấn đề về tài chính, quản lý và đào tạo cầu thủ, thì Nhật Bản và Hàn Quốc đã xây dựng được những nền bóng đá ổn định trong nhiều thập kỷ. Một trong những yếu tố quan trọng nhất là cách họ tổ chức hệ thống giải vô địch quốc gia. Tại Nhật Bản, J-League được xây dựng từ đầu những năm 1990 với mục tiêu phát triển bóng đá chuyên nghiệp một cách bền vững. Các câu lạc bộ không chỉ tồn tại nhờ tiền của một tập đoàn lớn mà còn gắn liền với cộng đồng địa phương, tạo ra nguồn thu ổn định từ người hâm mộ, tài trợ và hoạt động thương mại. Điều này giúp hệ thống câu lạc bộ duy trì sự ổn định trong thời gian dài. Hàn Quốc cũng có mô hình tương tự với K-League 1, một trong những giải đấu chuyên nghiệp lâu đời nhất châu Á. Các câu lạc bộ tại đây chú trọng phát triển cầu thủ trẻ và duy trì mô hình vận hành tương đối bền vững. Nhưng sự khác biệt lớn nhất có lẽ nằm ở việc xuất khẩu cầu thủ. Trong suốt hơn 2 thập kỷ qua, cả Nhật Bản và Hàn Quốc đều liên tục đưa cầu thủ của mình sang thi đấu tại châu Âu. Điều này không chỉ giúp các cầu thủ phát triển trong môi trường bóng đá đỉnh cao, mà còn giúp đội tuyển quốc gia nâng cao chất lượng chuyên môn. Những cái tên như Son Heung-min hay Takefusa Kubo là ví dụ rõ ràng cho sự thành công của mô hình này. Trong khi đó, Trung Quốc lại có rất ít cầu thủ có thể thi đấu lâu dài tại các giải đấu lớn ở châu Âu. Điều này tạo ra một khoảng cách ngày càng lớn về trình độ giữa Trung Quốc và các đội tuyển hàng đầu châu Á. Khi nhìn vào sự khác biệt trong cách xây dựng hệ thống bóng đá giữa các quốc gia này, có thể thấy rằng vấn đề của Trung Quốc không chỉ là thiếu tiền hay thiếu cầu thủ. Vấn đề lớn hơn nằm ở cách họ xây dựng nền bóng đá của mình ngay từ đầu. Và đó cũng chính là lý do khiến bóng đá Trung Quốc, dù từng có rất nhiều tham vọng, vẫn chưa thể trở thành một thế lực thực sự trong khu vực. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện, có thể thấy bóng đá Trung Quốc không hề thiếu những điều kiện mà nhiều quốc gia khác mơ ước. Họ có dân số khổng lồ, nguồn tài chính mạnh, cơ sở hạ tầng hiện đại và thậm chí từng có một giải đấu được xem là giàu nhất châu Á là Chinese Super League. Nhưng bóng đá không phải là một ngành có thể phát triển chỉ bằng tiền. Những gì đã xảy ra tại Trung Quốc trong hơn một thập kỷ qua cho thấy rằng một nền bóng đá mạnh cần nhiều hơn thế. Nó cần một hệ thống câu lạc bộ ổn định, một môi trường quản lý minh bạch, một hệ thống đào tạo trẻ hiệu quả và một văn hóa xã hội khuyến khích sự phát triển của thể thao. Khi một trong những yếu tố đó gặp vấn đề, toàn bộ hệ thống có thể bị ảnh hưởng. Và trong trường hợp của Trung Quốc, gần như tất cả những yếu tố đó đều gặp khó khăn trong cùng một thời điểm. Từ sự sụp đổ tài chính của nhiều câu lạc bộ, các bê bối tham nhũng trong quản lý bóng đá, cho đến những hạn chế trong hệ thống đào tạo trẻ và sự thiếu ổn định trong cấu trúc giải đấu. Tất cả đã khiến một nền bóng đá từng được kỳ vọng sẽ vươn lên nhanh chóng, rơi vào một giai đoạn khủng hoảng. Trong khi đó, các quốc gia như Nhật Bản và Hàn Quốc vẫn tiếp tục phát triển dựa trên những hệ thống đã được xây dựng ổn định trong nhiều thập kỷ. Và đó có lẽ cũng là bài học lớn nhất từ câu chuyện của bóng đá Trung Quốc. Một nền bóng đá không thể được xây dựng chỉ trong vài năm bằng tiền đầu tư. Nó cần thời gian, sự ổn định và một hệ thống phát triển lâu dài. Nếu không có những yếu tố đó, ngay cả một nền kinh tế lớn nhất thế giới cũng không thể dễ dàng tạo ra một cường quốc bóng đá.